cũng đã một khoảng thời gian trôi qua. Ta dễ dàng nhận ra rằng mọi thứ không còn nguyên vẹn như lúc ban đầu. Yêu thương rồi cũng phai nhạt. Những điều tưởng chừng không thể tan biến rồi cũng bị cỗ máy thời gian vùi lấp theo từng vòng xe mà nó đi qua. Anh và em cũng thế. Khoảng cách xa hơn khi chúng ta không còn những điểm chung vốn có. Anh, hạnh phúc mà anh đang có đã lấp đầy kỷ niệm của hai ta. Em đã biết mình sẽ chẳng là gì cả khi mà trong anh đã có hình bóng của ai đó. Nói không đau, không quặn thắt trái tim, chỉ là em đang tự dối lòng mình. Nhưng điều đó giờ đây em chẳng cảm thấy đáng giá cho những yêu thương mà mình dành cho anh. Tình yêu, bản chất của nó là sự ích kỷ. Em cũng không hờn trách vì những lựa chọn của riêng anh. Có lẽ như thế sẽ tốt cho cả hai. Tốt cho em khi nhận ra hiện thực không như mình nghĩ. Tốt cho anh khi tìm thấy được thứ mình cần. Em đã không còn là cô bé của ngày xưa, yêu thương và chờ đợi. Tình yêu của em cũng không còn mạnh mẽ như bản chất vốn có. Em đã thôi không còn chờ đợi tin nhắn hỏi thăm, không còn thấy nhớ hình bóng ấy. Đã thôi không còn nhìn màn hình chờ cuộc gọi từ anh. Bởi em biết giờ đây anh đang vui bên hạnh phúc mới, thứ hạnh phúc xa tầm tay với của em. Sự lựa chọn trong cuộc sống là điều tất yếu. Có khi lựa chọn mang đến cho chúng ta thành quả, niềm vui và hạnh phúc, nhưng lắm lúc trả giá lại là sự đau khổ và thử thách. Thế nhưng đến cuối cùng, giá trị của bản thân không nằm ở điều ta lựa chọn, mà là cách ta đối mặt với nó. Dũng cảm vượt qua chướng ngại đem lại cho bản thân những trải nghiệm quý giá để trưởng thành hơn. Phải chăng chọn yêu anh, em đã cho mình một trải nghiệm biết thế nào là cảm giác yêu, biết thế nào là nhớ thương, hờn giận, và biết được rằng trong tình yêu cũng có vị mặn đắng, chua cay. Giờ anh đã là quá khứ của em. Với em, anh là một phần ký ức ngày xưa mà em muốn quên đi. Khi tình yêu đến, em cứ tưởng nó ở ngay đó, đã ở rất gần và rất ngọt. Những nỗi đau ở đây, bây giờ, ngay bên ngực trái của em cũng đã rất đắng và rất cay. Em đã từng đặt anh là tất cả, là lẽ sống, niềm tin. Rất muốn đã từng như thế, muốn một lần nắm lấy đôi bàn tay ấy, sẽ cùng anh đi hết con đường. Dự án cộng đồng thanh âm cảm xúc.